Một tảng đá được phát hiện tại Úc đã khiến giới khoa học đến nay vẫn phải dè dặt khi bàn luận bởi những thứ mà nó mang theo quá khác thường. Đến mức ngay cả các nhà khoa học NASA cũng đang nghiêm túc xem xét một khả năng rằng tổ tiên của chúng ta có thể vốn không phải là cư dân bản địa của trái đất, mà là những sinh thể đến từ ngoài hành tinh được vận chuyển tới đây. Nhưng điều khiến người ta mong chờ hơn không phải là quá khứ, mà là hiện tại. Ngay lúc này đây, trong phòng thí nghiệm của Đại học Harvard, một nhóm các nhà khoa học hàng đầu đang cố gắng tái hiện lại quá trình đó. Họ đang viết lại mã của sự sống và thử tạo ra một dạng sự sống chưa từng tồn tại trên trái đất. Nếu họ thành công, điều đó có thể đảo lộn hoàn toàn nhận thức của bạn về khái niệm con người. Xin chào người trái đất, tôi là Nusik. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một cách khoa học giả thuyết tha sinh Panspermia. Dựa trên những khám phá và thí nghiệm khoa học có thật, chúng ta sẽ lần theo dấu vết để giải mã bí ẩn tối hậu đã ám ảnh nhân loại suốt hàng nghìn năm, sự ra đời của sự sống trên trái đất cách đây 4 tỷ năm. Liệu đó chỉ là một sự tình cờ hay là kết quả của một quá trình gieo mầm có chủ đích? Khi còn nhỏ, lúc xem bản Tây Du Ký năm 1986, bạn đã bao giờ hỏi người lớn một câu hỏi chưa? Làm sao một hòn đá lại có thể biến thành khỉ? Lớn lên rồi, bạn biết đó chỉ là thần thoại. Nhưng điều bạn có thể chưa biết là, trong con mắt của các nhà khoa học, trên tảng đá khổng lồ mang tên trái đất này, sự sống rốt cuộc đã bắt đầu như thế nào? Hãy nhìn trái đất xem. Từ những đỉnh núi cao nhất đến đáy đại dương sâu nhất, sự sống gần như hiện diện ở khắp mọi nơi. Nhưng giống như sự xuất hiện của Tôn Ngộ Không, làm thế nào vật chất vô tri lại đột nhiên trở thành thứ biết hô hấp, biết sinh sôi và nhân lên? Đây không chỉ là một câu hỏi triết học mà còn là một mảnh ghép khoa học khổng lồ. Để giải mã bí ẩn này, giới khoa học đã chia thành nhiều trường phái khác nhau. Có người cho rằng sự sống ra đời trong những hồ núi lửa ấm áp. Có người tin rằng nó bắt đầu từ đáy đại dương, trong khi những người khác lại hướng ánh nhìn về không gian sâu thẳm. Bởi để hiểu sự sống đã khởi đầu ra sao, bước đầu tiên là phải xác định điểm xuất phát của nó ở đâu. Trong một thời gian rất dài, con người mặc định rằng sự sống là đặc sản của trái đất. Cho đến năm 1903, nhà hóa học Thụy Điển Svante Arrhenius đã đưa ra một ý tưởng gây chấn động, thuyết tha sinh. Ông cho rằng sự sống có thể được hình thành trong không gian hoặc trên các hành tinh khác, sau đó được phát tán như những hạt giống đến các thế giới mới. Nghe qua, giả thuyết này giống hệt một câu chuyện khoa học viễn tưởng. Nhưng ngày nay, các nhà khoa học đã bắt đầu nhìn nhận nó một cách nghiêm túc hơn. Nhà khoa học NASA Scott Sanford từng nhận định rằng thuyết tha sinh không hoàn toàn là điều bất khả thi. Dù hiện tại vẫn chưa có mẫu vật từ sao Hỏa trực tiếp chứng minh nơi đó từng có sự sống, nhưng nếu sao Hỏa đã từng tồn tại sự sống thì các dạng sống đó hoàn toàn có khả năng theo thiên thạch quá cảnh đến trái đất. Tuy nhiên, Sanford không chỉ tập trung vào bản thân sinh vật sống mà ông quan tâm nhiều hơn đến những nguyên liệu tạo nên sự sống. Ngay cả khi sự sống không trực tiếp đến từ không gian thì các linh kiện dùng để lắp ráp sự sống, những khối xây dựng nền tảng ấy rất có thể là món quà từ vũ trụ. Và những người giao hàng mang theo các món quà đó chính là sao chổi. Về bản chất, sao chổi thường được ví như những quả cầu tuyết bẩn đang bay trong không gian. Chúng chủ yếu được cấu tạo từ nước, bụi, carbon dioxide, methanol và ammoniac. Sanford cho biết bên trong sao chổi có thể chứa một lượng nhỏ các hợp chất hữu cơ, nhưng điều đó lại đặt ra một bài toán khó. Những phân tử phức tạp như protein hay carbohydrate, các phân tử carbon bậc cao thường được tạo ra bởi sinh vật sống. Vậy thì trên một sao chổi lạnh giá, gần như chết lặng, những viên gạch của sự sống này đã xuất hiện từ đâu? Sanford quyết định dùng thí nghiệm để kiểm chứng giả thuyết đó. Ông mô phỏng môi trường mà sao chổi trải qua khi lang thang trong không gian. Trước hết là nhiệt độ, không gian vũ trụ cực kỳ lạnh, với nền nhiệt tiệm cận độ không tuyệt đối. So với điều đó thì ngay cả nitơ lỏng cũng có thể coi là khí hậu nhiệt đới. Trong thí nghiệm, Sanford đưa ammoniac, carbon dioxide và methanol, những chất phổ biến trong sao chổi, vào buồng mô phỏng. Chúng lập tức bị đông cứng. Sau đó, ông dùng bức xạ từ đèn cực tím để chiếu vào các mẫu này nhằm mô phỏng tác động của tia vũ trụ và bức xạ năng lượng cao trong không gian. Và điều kỳ diệu đã xảy ra. Khi sao chổi di chuyển theo quỹ đạo ellip và tiến gần mặt trời, nhiệt độ bắt đầu tăng lên. Những phân tử vốn bị đóng băng chặt chẽ bắt đầu chuyển động trở lại. Dưới tác động đồng thời của nhiệt và bức xạ, các phân tử đơn giản này không phản ứng theo cách quen thuộc trong sách giáo khoa hóa học. Thay vào đó, chúng kết hợp một cách ngẫu nhiên, liên kết với bất kỳ phân tử nào ở lân cận. Kết quả là trong phòng thí nghiệm, Sanford đã tạo ra một loạt hợp chất hữu cơ từ axit amin đến các phân tử phức tạp hơn. Điều này cho thấy rằng sao chổi không chỉ là những quả cầu tuyết bẩn trôi nổi mà còn là những phòng thí nghiệm hóa học đang bay trong vũ trụ. Nhưng làm thế nào những vật chất đó có thể đến được bề mặt trái đất một cách an toàn? Va chạm trực tiếp rõ ràng là quá dữ dội.
một cách nhẹ nhàng hơn là thông qua đuôi bụi mà sao chổi để lại. Những hạt bụi này rơi vào khí quyển trái đất, rồi từ từ lắng xuống, giống như một cơn mưa dinh dưỡng kéo dài hàng tỷ năm. Để kiểm chứng giả thuyết này, năm 1999, NASA đã phóng nhiệm vụ Stardust. Con tàu này bay suốt 5 năm và dùng vật liệu khí gel để thu thập các mẫu bụi từ đuôi sao chổi White-Eye. Khi các nhà khoa học phân tích những mẫu vật này, họ không chỉ tìm thấy axit amin mà còn phát hiện các hydrocarbon phức tạp. Điều này củng cố quan điểm của Stanford rằng linh kiện để hình thành sự sống thực sự có thể đến từ ngoài không gian. Nhưng như vậy đã đủ chưa? Có người còn đi xa hơn cả Stanford. Giáo sư thiên văn học Chandra Wickramasinghe của Đại học Cardiff, Anh cho rằng sao chổi không chỉ vận chuyển linh kiện mà chính sự sống có thể đã nảy sinh ngay bên trong sao chổi. Ông lập luận rằng quanh hệ mặt trời có khoảng 100 tỷ sao chổi, nên xác suất sự sống ra đời trên một sao chổi có thể còn cao hơn so với trên trái đất. Wickramasinghe đề xuất một cơ chế táo bạo. Bên trong lõi sao chổi có thể xảy ra sự phân rã của các nguyên tố phóng xạ, tạo nhiệt để làm tan lớp băng. Nó giống như một quả cầu tuyết bẩn với bề ngoài đông cứng, nhưng bên trong lại có chất lỏng ấm áp. Trong phần lõi ấm áp, giàu nước và hợp chất hữu cơ ấy, sự sống có thể đã bắt đầu nảy mầm. Năm 2005, nhiệm vụ Deep Impact của NASA đã giúp con người thăm dò cấu trúc bên trong sao chổi theo cách chủ động. Tàu thăm dò đã đâm vào sao chổi Tempel 1, làm bắn tung vật chất bụi ra ngoài. Kết quả phân tích gây kinh ngạc, trong đó có chứa khoáng vật dạng đất sét. Mà bạn biết rồi đấy, quá trình hình thành đất sét thường cần có nước lỏng. Chandra nói, điều này cho thấy bên trong sao chổi có thể từng tồn tại những túi nước lỏng. Vì vậy, chúng hoàn toàn có thể là những lò ấp của sự sống. Thậm chí, mọi sự sống trên trái đất có thể đều là hậu duệ của các vi sinh vật ngoài hành tinh. Dù nguyên liệu đến từ không gian hay sự sống đi nhờ sao chổi để hạ cánh xuống đây, chúng ta vẫn đối mặt với một hố đen nhận thức khổng lồ. Các phân tử hữu cơ vô tri đã lắp ráp như thế nào để trở thành tế bào sống đầu tiên? Khoảnh khắc ấy được gọi là Đại khai sinh. Thời cổ đại, người ta từng tin rằng sự sống có thể tự phát sinh từ thịt thối hay từ những vũng nước tù động. Cho đến thế kỷ 19, Darwin đưa ra khái niệm tiến hóa và hình dung rằng sự sống có thể bắt nguồn từ một ao nhỏ ấm áp. Để giải mã quá trình này, các nhà khoa học cố gắng quay ngược thời gian. Nhà sinh học NASA Lynn Rothschild nói rằng chúng ta cần tìm dạng sống cổ xưa nhất, đơn giản nhất trên trái đất, tức tổ tiên chung gần nhất của mọi sự sống. Muốn lần ra dấu vết của tổ tiên ấy, chúng ta không thể tìm ở những nơi dễ chịu. Chúng ta phải đến những môi trường khắc nghiệt, giống trái đất thời sơ khai cách đây 4 tỷ năm. Tiến sĩ Rothschild đã đến vùng cao nguyên ở dãy Andes, Bolivia, ở độ cao hơn 4.000 mét. Nơi đây lạnh giá, thiếu oxy và bức xạ tia cực tím cực mạnh. Những vi sinh vật tìm thấy trong môi trường cực đoan này rất có thể gần với dạng sống thời kỳ đầu của trái đất nhất. Ví dụ như ở hồ Colorado màu đỏ, cường độ tia cực tím ở đây gấp đôi so với các bãi biển California. Trái đất thuở sơ khai chưa có tầng ozone nên tia cực tím còn khắc nghiệt hơn nhiều. Rothschild đã làm một thí nghiệm, đặt ADN trần trụi dưới mức bức xạ cao như vậy. Chỉ trong 2 giờ, ADN đã bị tổn hại nghiêm trọng. Thế nhưng, các vi sinh vật ở đây vẫn sống sót. Chúng tạo ra các sắc tố đỏ để tự bảo vệ mình. Tia cực tím không chỉ là kẻ sát nhân mà còn là động lực của sự chọn lọc. Nó kích hoạt đột biến, và không có đột biến thì sẽ không có tiến hóa. Sự sống thời kỳ đầu đã vật lộn để xuất hiện, ngay trên ranh giới giữa hủy diệt và tái sinh như thế. Nhưng môi trường chỉ là phông nền. Phép màu thật sự nằm ở sự chuyển hóa. Năm 1953, Stanley Miller đã thực hiện một thí nghiệm mang tính bước ngoặt. Ông cố gắng tái tạo trái đất thời sơ khai ngay trong một chiếc bình. Ông trộn methane, ammoniac và hydrogen để mô phỏng bầu khí quyển thời kỳ đầu, rồi thêm nước nóng để mô phỏng đại dương. Sau đó, phóng tia sét nhân tạo vào hệ thống. Ngày hôm sau, thứ nước vốn trong vắt đã đổi màu. Phân tích cho thấy nó chứa đầy axit amin. Thí nghiệm của Miller cho thấy tia sét và xúc nguyên thủy có thể biến các chất hóa học đơn giản thành những viên gạch của sự sống. Nhưng viên gạch không phải là một ngôi nhà, và axit amin cũng chưa phải là sự sống. Vậy làm thế nào để những viên gạch ấy tự động lắp ráp lại với nhau? Manh mối lại một lần nữa rơi xuống từ bầu trời. Năm 1969, một thiên thạch nặng gần 100 kg đã rơi xuống thị trấn Murchison ở Úc. Giáo sư Dave Deamer, Đại học California, Santa Cruz cho biết thiên thạch này không chỉ chứa các chất hữu cơ mà còn có một mùi rất đặc trưng. Nó giống mùi hóa chất cũ hoặc tất bẩn, nhưng chính mùi kỳ lạ ấy lại che giấu một bí mật. Khi Deamer cho phần chiết xuất từ thiên thạch vào nước để quan sát, ông đã chứng kiến một cảnh tượng đáng kinh ngạc. Những phân tử này tự phát hình thành các bọt khí nhỏ, tức các túi màng. Các túi màng này
trông rất giống màng tế bào của vi khuẩn. Và như vậy, điều này giải quyết được một câu hỏi cốt lõi: đâu là vật chứa? Sự sống cần một ranh giới để tách mình ra khỏi môi trường bên ngoài. Diemer cho rằng, trên trái đất sơ khai, những phân tử từ trời rơi xuống này đã rơi vào các ao hồ gần núi lửa, rồi theo quá trình nước bốc hơi và cô đặc, chúng tự lắp ráp thành những màng tế bào nguyên thủy. Đó là bước đầu tiên đi từ hóa học sang sinh học. Nếu ví màng tế bào là thân xe và ADN là bản vẽ, thì sự sống còn cần một thứ để có thể vận hành, đó là động cơ, cũng chính là trao đổi chất, quá trình biến nhiên liệu thành năng lượng. Nhiều nhà khoa học cho rằng các hồ núi lửa trên mặt đất tuy hấp dẫn nhưng lại quá nguy hiểm đối với những phân tử sơ khai mong manh. Cái nôi thật sự của sự sống có thể nằm ở một nơi không cần ánh sáng mặt trời. Năm 1977, các nhà hải dương học đã phát hiện một thế giới hoàn toàn xa lạ ở độ sâu hơn 8.000 feet, đó là các miệng phun thủy nhiệt dưới đáy biển. Nơi đây không có ánh sáng nhưng lại tràn đầy sức sống và đầy ắp những sinh vật chưa từng thấy trước đó. Tiến sĩ Robert Hazen, nhà nghiên cứu tại Viện Carnegie, nói rằng khi ông lặn xuống biển sâu và nhìn thấy những ống khói phun trào chất lỏng khoáng nóng rực, ông nhận ra nơi đây chứa một nguồn năng lượng hóa học khổng lồ. Ông quyết định mô phỏng môi trường nhiệt độ cao, áp suất cao này trong phòng thí nghiệm. Hazen cho khoáng chất và các hóa chất vào ống vàng, rồi gia nhiệt và tăng áp. Ban đầu, ông nghĩ rằng mình chỉ thu được vài phân tử đơn giản, nhưng khi mở ống ra, một mùi nồng ập thẳng vào mặt, đó là mùi whisky. Họ đã vô tình tạo ra các phân tử hữu cơ phức tạp, và các phân tử này cũng có thể tự lắp ráp trong nước thành những cấu trúc dạng màng. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở màng. Tiến sĩ Michael Russell từ phòng thí nghiệm sức đẩy phản lực của NASA nói rằng trái tim của sự sống nhất định phải là trao đổi chất. Ông đưa ra một phép so sánh: một chiếc ô tô hiện đại có động cơ và cũng có máy tính điều khiển trên xe. Nếu bạn tháo bỏ bộ máy tính, chiếc xe vẫn có thể chạy. Nhưng nếu bạn tháo động cơ thì chiếc xe coi như bỏ. Với sự sống cũng vậy, trao đổi chất chính là động cơ đó. Còn ADN là máy tính xuất hiện muộn hơn. Russell cho rằng sự sống khởi nguồn từ các miệng phun thủy nhiệt ở biển sâu, nơi có những khoáng chất sắt lưu huỳnh. Và đến nay, trong các cơ thể sống hiện đại, chúng ta vẫn có thể tìm thấy dấu vết của hệ sắt lưu huỳnh. Đó được xem như một dấu ấn của nguồn gốc. Trong đại dương sâu cách đây 4 tỷ năm, dòng chất lỏng từ miệng phun giàu hydrogen gặp nước biển giàu carbon dioxide và các khoáng chất sắt lưu huỳnh đóng vai trò như chất xúc tác, kích hoạt những phản ứng hóa học sơ khai nhất. Nó giống như một pin địa chất, liên tục cung cấp năng lượng. Trong quá trình đó, các phản ứng hóa học đơn giản dần dần phát triển thành một động cơ trao đổi chất phức tạp. Sau này mới xuất hiện ADN như một bộ phận điều phối, và cuối cùng mới khoác lên lớp màng tế bào như phần thân xe. Đây là một góc nhìn mang tính đảo chiều. Sự sống không phải là có bản thiết kế trước rồi ADN mới bắt đầu xây dựng, mà là có dòng năng lượng trước rồi trao đổi chất mới dần tiến hóa để tạo ra bản thiết kế. Tính đến thời điểm này, chúng ta đã có linh kiện đến từ không gian, có địa điểm lắp ráp trên mặt đất hoặc ở biển sâu, có các giả thuyết về nguồn năng lượng thúc đẩy quá trình. Dường như các nhà khoa học đã lần ra hầu hết những manh mối then chốt. Để kiểm chứng những manh mối ấy có đúng hay không, bước cuối cùng là thử đóng vai tạo hóa. Nếu tự nhiên có thể làm được điều đó cách đây 4 tỷ năm, thì liệu các nhà khoa học ngày nay có thể tái hiện quá trình ấy trong phòng thí nghiệm không? Thậm chí, liệu họ có thể tạo ra một dạng sự sống hoàn toàn mới? Đây là lúc chúng ta bước vào lĩnh vực tiên phong của công nghệ sinh học và kỹ thuật sinh học. Chuyên gia máy tính Tom Knight của MIT nói rằng, hiện nay trên trái đất chỉ có một công nghệ sự sống, đó là công nghệ dựa trên ADN, và công nghệ này đã được phát minh từ hàng tỷ năm trước. Những gì con người đang làm bây giờ chủ yếu chỉ là vá víu và chỉnh sửa hệ thống cổ xưa ấy. Nhưng điều Knight muốn làm là viết lại mã của sự sống, tạo ra sự sống 2.0. Bằng cách lập trình lại ADN, các nhà khoa học không còn chỉ hài lòng với việc cải thiện cây trồng. Họ muốn khiến vi khuẩn mọc ra các mạch điện tử, thậm chí sắp xếp vật liệu với độ chính xác ở cấp độ nguyên tử. Nhưng song song với việc tạo ra sự sống mới, điều đó cũng cho chúng ta cơ hội kiểm chứng nguồn gốc của sự sống. Giáo sư Jack Szostak của Harvard cho rằng, thay vì suy ngược từ hóa thạch, chúng ta nên thử bắt đầu từ con số 0 để xây dựng một tế bào sống. Nếu có thể biến các chất hóa học vô tri thành một hệ thống sống, thì khi đó chúng ta mới thực sự hiểu được sự sống đã ra đời như thế nào. Thách thức lớn nhất mà Szostak phải đối mặt chính là sự giản lược. Tế bào hiện đại quá phức tạp, đầy dẫy những cỗ máy protein tinh vi. Để hiểu được nguồn gốc, chúng ta buộc phải hạ cấp tế bào xuống trạng thái đơn giản nhất. Ông cho rằng sự sống thời kỳ đầu không cần đến cấu trúc ADN xoắn kép phức tạp, mà sử dụng một phân tử đơn giản hơn là ARN. ARN vừa có khả năng lưu trữ thông tin giống như ADN, lại vừa có thể xúc tác phản ứng như protein.
đó chính là giả thuyết nổi tiếng mang tên thế giới ARN. Mục tiêu của họ là tạo ra một phân tử ARN có khả năng tự sao chép và bọc nó trong một lớp màng axit béo đơn giản. Nếu trong phòng thí nghiệm, tế bào nhân tạo đơn giản này có thể tự sao chép và bắt đầu tiến hóa, thì điều đó đồng nghĩa với thành công. Đó sẽ là một khoảnh khắc mang tính lịch sử. Họ đang cố gắng nén hàng triệu năm tiến hóa vào chỉ vài năm ngắn ngủi. Một khi hệ thống nhân tạo này bắt đầu thể hiện các hành vi sinh học, tức là bắt đầu tiến hóa, thì khoảng cách từ hóa học sang sinh học coi như đã được lấp đầy. Vậy rốt cuộc sự sống đã bắt đầu như thế nào? Có lẽ câu chuyện đã diễn ra như sau. Hàng tỷ năm trước, những viên gạch hữu cơ do sao chổi mang đến đã rơi vãi khắp trái đất hoặc va chạm xuống khu vực các miệng phun thủy nhiệt ở đáy đại dương. Dưới sự xúc tác của năng lượng, những phân tử vô tri ấy bắt đầu chuyển động dữ dội và trong một khoảnh khắc ngẫu nhiên, một bong bóng đã bao bọc lấy một cỗ máy phân tử có khả năng tự sao chép. Động cơ của sự sống đã khởi động. Ngọn đèn sự sống đầu tiên trên trái đất được thắp sáng. Từ tổ tiên nhỏ bé ấy, cây tiến hóa dần vươn cành tỏa nhánh, để rồi cuối cùng xuất hiện chúng ta, những sinh thể có thể ngồi đây và suy ngẫm về chính nguồn gốc của mình. Dù vẫn còn rất nhiều chi tiết cần được lấp đầy, nhưng như lời nhà khoa học NASA Scott Sanford từng nói, đây chính là thời điểm tốt nhất để nghiên cứu nguồn gốc của sự sống. Bởi vì cuối cùng, chúng ta đã có trong tay những công cụ khoa học để chạm tới bí ẩn tối hậu này. Thứ chúng ta tìm kiếm không chỉ là câu trả lời cho quá khứ, mà còn là chiếc chìa khóa mở ra tương lai. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.